quay lại của Tính Cali. Thì bữa nay mình sẽ đi review về Selected thôi nha. Thì tại mình đứng đây á, là rất là nhiều xe, các bạn thấy không, trong một cái dealer này nhiều loại xe lắm. Mà bữa nay mình review những cái Lexus. Rồi các bạn muốn coi nữa mình sẽ review nhiều loại xe nữa. Ok, thì các bạn nhớ comment cho mình dưới và đăng ký chia sẻ cho mình nha. Cảm ơn các bạn nha. Ok, để mình mời các bạn đi theo mình review những chiếc Lexus nha. Ok. Nè, có chiếc này là 2019 nè. Chiếc này là chạy hybrid. Hybrid này xong là chạy về điện các bạn. Chiếc này chiếc gia đình 4 cửa. 4 cửa nha. Này 2019 là đang có giá tiền như nè. Đây là 2019 GX 300X. Đây là 39.900 mấy. Nó chạy như 2.000 mai ít quá ít luôn. Chiếc này ngon, cũng ngon đó. Chiếc này chiếc này cho gia đình chạy được lắm á. Chiếc này còn mới quá. Này còn mới quá, rẻ quá. Tính ra rẻ quá. Thấy không? Thấy không? Xe Mỹ này mua rất là rẻ. Tính ra so thì xe Việt Nam mắc hơn ha. Thấy không? Sao? Rất là đẹp. Trời mình hơi nắng chút xíu. Rất là đẹp, chiếc này đẹp á. Chiếc này rộng rãi nè, mua cho gia đình đi đường nè. Chiếc này đẹp nè, chiếc này giá rẻ nè. Còn mình mua đã kia bằng second hand đó, là đã người chạy rồi đó, nó rẻ lắm. Nó rẻ hơn nếu như mình ra mua mới nó cũng bình thường thôi, chỉ là mình không được chạy đầu tiên, chiếc xe đầu tiên thôi các bạn. Thấy không? Mẫu mã trong này, chiếc này đẹp thiệt á. Trong nó đẹp thiệt, không thấy rõ không? Thấy không? Chiếc này đẹp thiệt á. Cái chiếc này 2019 nè, mẫu mã đẹp. Bây giờ đây rất là nhiều. Thì ở đây cũng có màu trắng nữa nè. Chiếc màu trắng này nó đã bán rồi. Trắng là đẹp không? Thấy không? Trắng nữa. Trắng. Chiếc này nó đã bán rồi. Thường nó để bán là có người đặt cọc trước rồi á. Coi trên mạng để show thấy không? Này bán rồi, bán như 25.998. Chưa cộng thế. Chưa cộng thế nha các bạn. Bạn nghĩ coi chiếc này nó bao nhiêu? Bao nhiêu năm rồi? Chiếc này là mình thấy là để mình đợi coi các bạn, như 2016 á. Thấy không? Mẫu mã nó rất là đẹp. Đây nè. 2016 Lexus IS 350. Giá bao nhiêu? 30.000. 3.998 đô nha. Thì những đây bao nhiêu mai em để đây hết à. Chiếc này chạy có nhiêu? Có 26 à. 28 mai à. Mà cách coi mấy năm chỉ có 2 năm à. 6 7 8 đúng rồi, 2018 rồi, thấy không? Thì cái giá nó này chưa thấy má. Ok. Thì cái mẫu mã nó rất là đẹp nha. Cái xe của nó nè. Cái màu xanh mà thích cái màu này gì nè các bạn. Thấy không? Thì mua chiếc này á, nếu mà mình đi vô thẳng mà mua mới luôn á thì nó mắc tiền hơn. Hiểu không? Nó mắc, nếu mắc cỡ 20.000. Chiếc này cũng phải 50 mấy ngàn, 60 mấy ngàn nếu mà mới. Mà mình mua cỡ cái giá mà cỡ 2 năm chạy rồi đó, nó cũng bình thường các bạn. Mà mình ship rất là nhiều tiền. Thấy không? Mẫu mã không có tệ gì. Ở trong này coi ở trong nè. Đó. Thì cái này đó mình muốn coi á, thật sự muốn coi đó thì mình nó cửa nó lót ở đây, mình muốn coi thì mình vô trọng, mình kêu đưa chìa khóa rồi có người dẫn ra cho mình coi, rồi mình có thể chạy thử luôn, chạy thử mình thích không, một vòng mình mua nha. Chiếc thằng này loại F. Loại F này nó đẹp lắm. Loại F này nó rất là đẹp, mà có năm 2016
thường mấy chiếc dealer của Mỹ này đó nó là kêu bằng used car, thì xe đã chạy 2 năm cũng này nó bán rồi, cũng như nó về người ta chạy rồi không thích là vô đổi lại á, thì mấy người dealer lớn này nè họ mua lại. Thì bữa nay nó có nhiều loại xe lắm, bên Mercedes, bên này BMW nữa, Mercedes bên này nữa. Bữa nay mình muốn chia sẻ về Lexus thôi, cái video này nha. Dài dưới này, mình đi xuống dài cái này các bạn coi nè, nó có nhiều màu, rất là đẹp. Còn đây mình lại coi cái chiếc này bao nhiêu. Bữa này mình đi ngang mình ghé luôn, sẵn mình ghé làm một cái video thôi, mình chỉ không có đem cái đồ tay. Chiếc này thì IS 200T rồi. Okay. Chiếc này không bằng cái kia, không bằng cái chiếc bên này. Chiếc bên nó giọt hơn. Mình coi cái giá tiền cái chiếc này bao nhiêu các bạn. Nha. Cái giá tiền nằm đây. Chiếc này rất là rẻ, nhiều hơn, có nhiêu thấy không? Cũng 2016. 22.998 mà cái này mai cao hơn, có 35.000 mai rồi. Còn mai chạy cũng 2 năm, tính ra là 2 năm rồi các bạn. Thì mẫu mã trong này đây. Tại vì mình không có lấy chìa khóa, bữa nào mình đi vô lấy thử chạy lấy chìa khóa các bạn. Thì mẫu mã nó trong nè cũng đẹp, cũng không tệ gì. Chìa khóa nằm bên đây rồi, đây nè. Sao có người nam lót đây nè, đây nè ha. Sao cái hộp nó văng ra nè, mẫu mã đây nè. Đó, mẫu mã đây nè. Đó, cũng được lắm, không tệ. Thấy không? Chìa khóa này bị rớt rồi. Mình thích chiếc này nè. Chiếc này 2016 mà GS 450X là X là nhiêu, là kêu là chạy bằng điện hybrid đó. 4 cửa, gia đình mình đi, mình có 2 boy mình đi, cái này đẹp, rất là đẹp lắm bạn. Đèn nữa, rim nữa, loại X, loại F nữa. Thường loại F là nó là đẹp sport đó. Mình đi dạo vòng các bạn coi. Loại F này là nó sport đó. Sao mình đẹp. Chiếc này mình thích chiếc này hơn, nó chạy ngon. X 450 nó có sức mạnh power hơn, mạnh hơn. Đây mình vô mình mở cửa chiếc này cho các bạn coi. Này, mở cửa bên kia đây. Coi chiếc này nó bán nhiêu. Bao nhiêu mai rồi? 34.000 mai, nhiêu đây? 38.900 mấy. Thì tính ra Lexus này các bạn, chỉ 100.000 mai ở Mỹ này á là không nhầm nhè vậy đó. Cửa thấy không, đẹp không? Sport đàng hoàng, vô 4 cửa ngồi sau rộng rãi luôn, thấy không? Có sunroof nữa, thấy không? Đó. Chiếc này mà đi gia đình á, đi xa đã lắm á. Để mình coi về cái bên bàn, cái bên dạ mình đó chắc ra đâu mà coi đi được tên vớt chiếc này nữa. Chiếc này đi chơi, đi gia đình rồi thoải mái sướng lắm á. Thấy không? Rất là đẹp các bạn. Rộng rãi. Màu đen, mình thích màu đen nữa. Không? Được á. Chiếc này đi chơi xa ngon, chạy im. Quá là ngon. Chiếc này là 2 cửa này các bạn, là sporty, Mỹ kia ở là sporty 2 cửa, cho 2 cửa chạy rất là đẹp. Chiếc này làm quay sơ cho các bạn coi coi, thấy không? Mẫu mã nó đẹp. Chiếc này như là 2016 OS 350 thôi. Mình coi thứ ra đây coi sao biết rồi. Đúng là loại F nè, thấy không? Sao nó làm đúng là OC 350. OC 350. Chiếc này 2 cửa thôi nha.
cửa này ở trong. Coi trên này nó bán bao nhiêu. Rồi, cái này nó bán hết cũng rẻ quá ta. Có 28.900 mà. Ồ, tại vì lý do chạy 48.000 mai rồi. 48.000 mai. Cái này bán rẻ quá hả? Bạn thấy không? Mua xe mà đã chạy cả 2 năm rồi, á, nó rất là rẻ. Không, có đẹp, môi trường sạch sẽ, không có gì hết. Ở đây mà ở Mỹ này nó bán xe, mua xe bán xe là cái gì đó, các bạn mua xe trong trọng cái cửa sạch trưng à, giống như xe mới vậy á, không phải giống như là xe cũ đâu. Cái rất là sạch sẽ nha. Xe này thì đẹp thiệt, mà đi có 2 người 4 người nó chặt lắm. Xe này kêu bằng xe sporty mà, đúng không? Đẹp thiệt mà rất là chặt. Mình thì cũng thích mà không thích loại này, tại vì có con, 2 đứa con rồi đi này chặt hồi lắm các bạn ơi, giống như độc thân rồi vậy đó. Đó, để mình vô đây mở cửa cho các bạn coi. Đó, cái xe này, thấy không? Ở trong. Đây là ở trong các bạn. Này là xe là sporty mà, ở trong các bạn thấy không? Đó. Tính ra đi có ở sau này là 2 người nó cũng rộng lắm. Đây mở vậy ra, thấy không? Cũng ok thôi, cũng được. Mà đi xa này kia không có thoải mái. Đó. Thấy không? Đi xa rồi thấy nó không có thoải mái. Wow, thấy không? Bật ghế cái nó ụp xếp lại luôn, thấy không? Ghế ngồi im rất là im. Ghế này ngon quá, mềm, rất là mềm rồi nè. Đó. Thì hồi xưa thì mình còn thích chạy loại mấy xe này. Cái xe này hết rồi các bạn ơi. Đổi tánh này sao không biết nữa, sao có con rồi đổi tánh này. Mà đẹp thiệt. Các bạn nào thanh niên nào mua mấy chiếc này chạy ngon lắm. Rẻ tiền mà không đâu mắc đâu, tính ra rẻ tiền. Thấy không? Xe rất là đẹp mà rẻ tiền nữa. Ở đâu mà tìm được nữa các bạn. Okay. Dàn viên của nó nè, thấy không? Và xe này nó hơi mắc một cái là có cái dàn thắng nó đĩa nó rất là bự, nó chế giống theo xe các bạn thấy không? Cái đĩa của nó chế theo những xe Ferrari, những xe mà tại vì nó chạy rất tốc độ rất là nhanh thì nó phải cần những cái bộ thắng như vậy. Tại mình làm thử xe mình biết mình thấy không? Thì mà các bạn nữa mà mòn cái gì á, mua dĩa này mắc tiền hơn là mấy loại xe thường nha. Thì tới đây cũng tạm ngưng cái video này các bạn. Thì mình cũng đã chia sẻ cũng nhiều xe loại Lexus rồi. Các bạn nên mua thì mình cho các bạn một cái ý kiến như thôi. Thật sự thì nếu mình hồi xưa mình không biết, bây giờ mình biết rồi đó, mình nên mua chiếc xe cỡ 5-2 năm chạy rồi nó rất là rẻ tiền. Xếp mình cỡ 10 ngàn, 10 mấy ngàn các bạn. Ok. Thì thôi, cảm ơn các bạn đã coi những cái video này nha. Nhớ đăng ký chia sẻ cho mình nha, ủng hộ cho mình nha các bạn. Ok, cái gì nữa các bạn thích thì mình interview những chiếc xe loại khác nữa. Ok. Bye bye các bạn nha.